Mến chào tất cả mọi người. Hôm nay em sẽ giới thiệu cho mọi người có một con máy phát cỏ Estin FS250. Hàng chính hãng của Estin nha mọi người. Đấy. Và con này em bán cho anh khách ở Hải Dương. Em quay chi tiết cho mọi người nhé. Okay, để em nắm vào cái giá đi. Cảm thấy nó rung. Okay. Thì trong cái video mà trước em mới về máy là em có báo với mọi người rồi đấy. Và em có máy, đây là số series đó mọi người. Đó, hàng này thì nó được sản xuất và lắp ráp tại Trung Quốc. Còn hàng tiêu chuẩn của nó là hàng hãng của Estin, nên là chất lượng thì mọi người biết đấy, sao nó không sánh bằng của châu Âu được, nhưng mà hiện tại thị trường nó là số 1 rồi. Đấy. Đây, quay đầu bò cho mọi người coi nhé. Đây, anh này anh Mạnh ở Hải Dương, anh lấy phát 2 cây luôn. Đấy, một thùng nó thì 2 cây nha mọi người. Và hiện tại bây giờ là nó đang là giá mới, còn em để cho anh Mạnh là giá tốt nhất hiện tại rồi. Bây giờ các bác mà mua máy thì giờ giá nó là tới 5,5 triệu một con. Đấy. Để em test tiếng nổ cho mọi người nghe nhé, để vậy khỏi bị rung ra. Mình ngang cái này đi. Thật sự với mọi người, con máy như này ấy, mọi người đừng có nghĩ là hàng tàu sản xuất là nó dở đâu, mọi người, không phải vậy đâu. Tiền nào của nấy, giống như Honda mà sản xuất ở Việt Nam, nó tính theo thị trường. Nếu mà sản xuất một con máy thật sự là chất lượng thì bình quân đầu thu của người Việt Nam mình nhé, chắc là không có khả năng là mua, tức là cái số lượng mà để tiêu thụ hàng là không có nhiều, nên là nó sẽ tính, nên nó phải làm giảm giá chất lượng đi một chút để giá thành nó hạ xuống. Chứ còn nếu các bác mà sử dụng một con máy bên Đức về thì các máy Estin này dù có chính hãng mới không cửa chống nó đâu. Đấy, thì các bác hiểu đấy, tiền nào của đấy ở chỗ đấy, làm nó phù hợp với thị trường. Chứ giờ làm chất lượng quá thì sao mà bán được hàng. Tại vì cái đồng tiền của con người Việt Nam mình nó chỉ có mức thấp thôi, thấp nhất, xong hình như là gần như thấp nhất của thế giới rồi. Đấy, sẽ tháo lọc gió cho mọi người coi này. Nên là nó làm nó đánh theo thị trường, chứ không phải là hàng ở sản xuất ở Trung Quốc là đều là dở đấy nha mọi người. Đó mọi người thấy không? Cái này là cái gì? Thun cây, hình như là thằng Thụy Thị, em quên biết nước này này. Cái miếng mút này là sản xuất ở nước khác đấy mọi người. Đó, chứ không phải là cứ đúng đồ Estin là Đức đâu nhé mọi người, tùy theo nơi sản xuất. Đó, những cái này là nó ráp ra ở Trung Quốc, nhưng mà đấy, cái này là Made in thì Thiên Cơ gì đây, nước Thổ Nhĩ Kỳ của quét thì em chịu đấy. Đó, nhưng mà đấy là sản xuất ở nơi khác, chứ không phải là sản xuất hết ở Trung Quốc. Đấy. Còn cái dòng máy là tương đối rất là mạnh và rất là bền, dành chuyên dùng cắt cỏ, thổi lá, làm việc gì cũng được, mà cực kỳ lợi xăng. Nó chỉ thua thằng Honda GX35 thôi nha mọi người, gọi chỉ thua Honda, máy phát cỏ Honda thôi. Còn nói về nó lợi xăng thì khỏi phải nói. Và so với cái phiên bản 250 này, FS250 này, nó rất nhiều đời, 230, 250, FS3900. Đấy là những cái dòng thông dụng ở thị trường Việt Nam mình ấy. Thì cái dòng này là số 1. Và nó cải tiến từ cái bình xăng con, cái chế đó là 3 ốc chỉnh. Thay vì chế đời đầu nó là ví dụ FS3900 là nó chỉ có 1 ốc chỉnh thôi, thì thật sự rất là khó sử dụng, mà nó hay bị lỗi. Và cải tiến thứ hai nữa là cái lọc gió này, nó làm bằng giấy, rất là lọc rất là tốt. Đó. Nên là các bác để ý tránh cái vấn đề nước, rất là nguy hiểm, nó mục nát hết. Còn về em đánh giá về con máy này rất là tốt. Đó. Mạnh mẽ, lợi xăng. Và cái bộ bố côn của nó làm bằng hợp kim nha mọi người, thép hợp kim gì đó, rất là tốt, giống như mấy cưa vậy. Đó. Để mòn được bộ bố rất là hơi lâu. Đấy.
Bây giờ em sẽ đổ xăng và em khởi động cho mọi người xem nó tiếng máy nó nổ như thế nào nhé. Máy nó kèm theo phụ tùng đầy đủ nhé mọi người, dây đeo rồi dây đeo, dao, đồ chỉnh, kính đeo bảo hộ. Tí sẽ cho mọi người coi đầy đủ. Đây, mọi người muốn khởi động máy là mọi người bơm xăng lên đây. Chưa lên nè mọi người, đó lên rồi đó. Đó, ok, mọi người ấn lâu tí. Đấy, cái cò ga nó bóp rất là thoải mái, nhưng mà đây là hất lên trước là nó tắt cho mọi người. Lùi xuống này. Đó. Rồi mọi người bơm xăng lâu tí nha. Rồi bắt đầu đó, đâm lâu rồi đúng không? Lên rồi, ok rồi đúng không? Rồi mọi người đóng e này, đóng e gió này. Đây, em xin lỗi mọi người nhé, nó đang nằm vậy nhé. Mọi người hất lùi xuống. Đó, ngược chiều kim đồng hồ. Đó, hất lùi xuống. Đó, bắt đầu mọi người giật này. Mọi người chú ý công tắc nhé. Lùi lại nhé. Mọi người giật này. Cái này nếu muốn mau nổ là mình bóp một xíu ga, nhưng bây giờ em sẽ thử cách đó là em không bóp ga nhé. Xem nó như thế nào. Để thường nó mau nổ mình bóp ga lên một tí. Đó. Nó ho lên tiếng mọi người. Nó ho lên tiếng là mọi người mở cái e ra bằng cách đó là mình hất thuận chiều kim đồng hồ lên, mình giật lại này. Nó đang rất là thiếu xăng nha mọi người, cái này nó từ từ. Nó đang thiếu xăng thì từ từ thôi. Đối với một con máy mới như này là mọi người sử dụng là mọi người phải Roda dùm em nhé. Roda máy. Roda cho em 2 bình xăng này. Nói chung là 3 bình là càng tốt. Và mọi người khi mà mọi người Roda, mọi người pha ít nhớt thôi. Roda thì nó có hai cách. Tức là Roda cái chế độ không tải là sao mình cứ để như vậy. Và chế độ có tải là sao mình vừa Roda mình vừa đánh. Thì Roda ở cái chế độ không tải thì là nó hay chết buji. Nên là mọi người pha cho em là ít nhớt thôi. Mọi người đừng có pha nhiều nhớt. Pha vừa đủ xíu nhớt thôi. Thì khi mà nó nổ thì là nó ngưng tụ nhớt lại thì mọi người thì nó sẽ ướt đầy ra cái bô này, nó đen hết cả cái bô này. Đó. Thì mọi người pha nó vừa phải lượng nhớt thôi. Và nếu mà pha cho chế độ không tải thì khoảng 15-20 phút nữa là mọi người ga lên cho nó thoát máy, thoát khói trong cái máy này để cho đỡ chết cái buji này mọi người. Còn Roda chế độ có tải là sao? Tức là mọi người khi Roda đủ 2 bình rồi hoặc 3 bình rồi, khi mọi người Roda xong rồi mọi người vào phát ấy, vào tải ấy, là mọi người pha chỉ sử dụng khoảng 80% ga trở xuống. Đó, tức là lâu mình lên 100 hết ga luôn, 100% ga để sao để cho máy nó những cái bạc bủng bên trong máy nó được nhuyễn, nó không bị lúc bê. Đó. Rồi bây giờ em ráp bộ e rồi, tại vì nó có bộ e thì nó mới căn, nó mới chuẩn được, tại vì nó đang căn rất là thiếu xăng. Rồi nếu sai sót thì mình chỉnh lại, cứ dìu từ từ thôi. Hiện tại đang gắn ổ cước nha mọi người. Đó, gắn cái ổ trên đầu này. Cước nó bung ra đấy mọi người. Đấy, bây giờ cước nó bung lên, cước bung. Mạnh khủng khiếp. Đó, thấy không? Rất là mạnh. Với giá tiền của nó hơn 5 triệu một cây này thì thật sự mọi người nếu ai có điều kiện thì nên sử dụng những cái dòng máy như thế này, hoặc là dòng máy Maruyama là sản xuất chính hãng của Nhật, hay là Mitsubishi, hay là Kawasaki, hay là Shinawa,
thì hiện tại giá thì nếu mà máy mới em đánh giá con Estin này, con Shinawa và Maruyama, rồi kế đến là có Mitsu rồi Kawasaki, đấy là những cái dòng đó là số 1 hiện tại, là những toàn hàng VIP. Thì giá tùy theo nó có một cái dòng nữa là dòng Echo, thì nó rất là lợi xăng mà mạnh mẽ êm ái, thì là mỗi thằng có một cái điểm mạnh khác nhau. Như thằng Estin hay thằng Shinawa, thì hiện tại Shinawa em đang sắp về thì em sẽ giới thiệu cho mọi người, nhưng mà giá của Shinawa nó sẽ cao hơn thằng này đó, nó không rẻ hơn thằng này đâu. Thằng này là nó sản xuất theo cái tầm trung thôi, và Shinawa là nó nhập từ bên Nhật về nên là chất lượng nó vượt trội hơn thằng này một chút. Còn nếu với giá tiền nó hơn 5 triệu thì mọi người có thể ưu ái sử dụng con này là cũng rất là tốt đấy, tại vì nó là hàng chính hãng mà. Còn nếu mọi người thêm có số tiền thì mọi người có thể sử dụng Maruyama này, hay là máy Maruyama cũng chưa tốt bằng thằng này đâu nha mọi người đấy. Mọi người sử dụng nếu hiện tại giờ Maruyama là đang thua tiền thằng này dưới 5 triệu, dưới 5 triệu rưỡi. Mọi người sử dụng cái thằng Shinawa là nó trên đời thằng này, hay là Echo nó sẽ trên đời thằng Estin này. Thì mà ít bữa nữa em về hàng này em sẽ đăng lên cho mọi người coi chi tiết về cái máy đấy. Thật sự là nếu mọi người có tiền mọi người sử dụng thì rất là ngon, không có sợ trục trặc gì hết, xài vài năm thoải mái chả ca. Quan trọng là mình phan nhớt sử dụng đúng, khi mà mới đầu là mình rô đa cho nó kỹ. Còn những khách hàng nào mà không có đủ điều kiện để mua máy mới thì mình có thể bỏ ra số tiền là mình mua cái máy bãi nội địa đấy, tùy theo số hiệu của máy đó, để mình mua cái máy nó chất lượng chút. Máy lấy mình đẹp gần như một cái máy thùng thì nó xài nó cũng rất là bền. Ở đây nó có 3 ốc chỉnh nhé mọi người. Đấy, ốc chỉnh gang ti này, chế độ không tải nhỏ này, và đây là ốc L là chỉnh xăng, H là chỉnh gió, tốc độ cao và tốc độ thấp. Mọi người có thể tự điều chỉnh đấy. Và trên này là chú mở buri cho mọi người. Không thấy gì đâu. Đó, chỗ này là chú mở buri cho mọi người. Đó. Thì các bác nào có tiền thì nên sử dụng những cái dòng như này hơn 5 triệu. Còn nếu không thì mình sử dụng Echo, Shinawa, xài cực kỳ bền, tiết kiệm xăng mà cực kỳ bền. Đó, còn không là mình sử dụng những cái máy nghĩa địa, cái hàng bãi nội địa. Rồi ok, em đã giới thiệu xong một con máy phát cỏ S250. Và đây là phụ tùng này, và thêm đây một cây nữa nha mọi người. Cho mọi người coi đó, một thùng nó hai cây, nhưng mà do gửi ra ngoài Bắc nên là chi